Chàng trai, tôi bị mất đồ rồi. Cậu có thấy gì không? Sao đúng lúc này lại có sét đánh ngang? Tôi cúi đầu xuống và bắt gặp khuôn mặt tái nhợt, chẳng còn chút máu. Những nếp nhăn hằn sâu từ khắp nơi, hư vỏ đậu phộng nhỏ nhĩ che phủ cả khuôn mặt già nua. Khoan đã, bà bị mất gì vậy? Tôi lạc mất cháu trai rồi. Ngay trong con hẻm này. Bà Amber chỉ tay vào con đường tối tăm, đôi mắt đục ngầu ánh lên những tia kỳ lạ hai bên. Bà tập tễnh bước vào trong. Cháu trai à? Chẳng hiểu sao, tôi bỗng nhớ đến vụ án đang theo dõi của mình. Anh trai tôi mất tích từ tuần trước. Tôi nghi anh ấy đã bị sát hại. Vụ án hình sự thì nên báo cảnh sát. Gọi cảnh sát cũng vô ích, tôi là người duy nhất còn nhớ đến sự tồn tại của anh ấy. Hồ sơ hộ gia đình chẳng có thông tin gì về anh trai. Anh ấy như bốc hơi khỏi thế gian. Mọi dấu vết đều bị xóa sạch. Ý cô là ký ức về anh trai chỉ còn trong đầu cô. Trước khi anh trai cô mất tích, anh ấy có hành động gì lạ không? Một tuần trước, anh trai tôi khăng khăng tham gia phỏng vấn trên một nền tảng livestream, rồi không bao giờ trở lại. Cô gái nói, rút từ trong túi một tấm thẻ bình thường, đọc từng chữ một. Bạn muốn trở thành ngôi sao nổi tiếng, muốn được hàng triệu người hâm mộ ngưỡng mộ, hãy trở thành người dẫn chương trình ký hợp đồng. Ngồi tại nhà, bạn có thể biến mọi giấc mơ thành hiện thực. Chương trình âm phủ đến cái tên nghe sang trọng thật, nhưng mặt trước ghi địa chỉ phòng 444, tầng hầm riêng, số 44 đường Ngô Đằng. Đường Ngô Đằng, chẳng phải con đường ma quái nổi tiếng sao? Nghĩ đến đây, tôi nhìn vào bóng lưng bà lão, tóc tôi dựng đứng, nhưng kinh nghiệm duy vật bao năm vẫn giúp tôi lấy lại bình tĩnh. Cầm ông, tôi cùng bà lão tiến sâu vào con hẻm. Bà ấy bất ngờ dừng lại. Cháu trai, đừng sợ hãi, đừng chạy lung tung nữa. Tìm thấy rồi, nhưng cảm giác hơi lạ. Theo ánh mắt của bà lão, mắt tôi dần mở to. Trên bậc thang lạnh lẽo, một con búp bê vải ướt sũng, nó rách nát. Tả tôi, bà lão dễ dàng nhặt con búp bê lên, chẳng bằng bùn đất và nước mưa. Bà nâng niu nó như một đứa trẻ sơ sinh. Bà ấy bị điên rồi. Tôi đã đi theo một bà lão điên, chạy hơn 1 giờ trong đêm mưa. Ôi, búp bê, đừng giận nhé. Tôi sẽ tặng cháu một món quà. Vừa nãy không nên nổi nóng. Từ nay, chúng ta sẽ không xa nhau nữa. Bà lão ôm con búp bê, hát những khúc đồng dao. Nhìn bóng lưng cô đơn, già nua của bà, tôi không khỏi cảm thấy xót xa. Đuổi theo, tôi nhét ông đen vào tay bà. Ông đây, bà cầm lấy, về nhà đi. Bà lão nhận ông và dừng lại. Tôi chẳng nói thêm gì, quay người, tôi trèo lên bậc thang nơi nhặt được con búp bê. Đột nhiên, một tia chớp lóe lên, tôi thấy số nhà trên bức tường ngoài. Số 44, không nhầm đường. Không thể trùng hợp thế chứ. Một cảm giác ớn lạnh. Tay tôi bật công tắc chống sói điện, chuẩn bị bước vào hành lang. Quần áo tôi bất ngờ bị giật mạnh. Trời ơi, bà lão ôm con búp bê, chẳng biết từ lúc nào đã đứng sau lưng tôi. Kỹ năng chiến đấu thực tế ở trường cảnh sát mà tôi chẳng hề nhận ra. Chàng trai, đừng chạy trong bóng tối. Bà lão dùng thân mình che tầm nhìn của con búp bê. Như vô tình, bà để một chiếc khăn tay trượt ra từ tay áo. Chuột nhỏ leo chân đèn, trộm dầu ăn chẳng được. Mèo mèo mèo, mèo đến rồi. Lăn xuống ngay. Hát phần điệu trẻ con, đùa với con búp bê trong tay. Bà lão biến mất trong màn mưa đêm. Tôi nhặt chiếc khăn tay bà để lại. Màu trắng tinh khôi, sao lại giống dây treo cổ? Cầm lên xem kỹ, trên đó có một bài thơ ngắn cổ xưa. Trong óc duy cùng thậm nan phao họa, nhà đồng sự do lai tại đế hương. Có hữu tử thu ân tu hữu địa, ma quỷ gian vô lộ tâm hoa hoa. Đọc lại lần nữa, tôi toát mồ hôi lạnh. Đây là một bài thơ. Nối chưa đầu mỗi dòng, ta được. Trong nhà có ma, trên đời thật sự có ma quỷ sao? Nhìn xuống hành lang tối om, tôi do dự nhưng vẫn bước vào. Với một thám tử, điều hấp dẫn nhất không phải là tiền bạc, mà là hành trình giải mã những bí ẩn. Nhưng điện thoại bóng tối đen không lý do, vũ khí duy nhất, hàng nhập từ Đức, bộ trông sói 8.000 cũng ngừng hoạt động. Mất hết mọi bảo đảm, tôi phải đối mặt với điều sắp tới bằng tay không. Không gian đầy giấy kinh hoàng, cộng thêm bài thơ kỳ lạ của bà lão, tôi càng nghĩ càng sợ, nhưng vẫn tiến lên. Có ai không? Ánh sáng mờ nhấp nháy trên đầu. Tôi bước trên tấm thảm ướt, rách nát, cảm giác thật kỳ quái, như dẫm lên mái tóc vón cục. Sàn nhà kêu cọt kẹt dưới chân, lộ ra vài khe hở, thoáng thấy xác của những con côn trùng lạ. Trên bàn ghế giữa phòng khắc đầy những dòng chữ kỳ bí, một số chỗ còn có vết cào dài từ móng tay. Có vẻ như những người từng ngồi đây đã chịu đựng nỗi đau và tra tấn tột cùng. Tiến vào sâu hơn, 4 chữ lớn chương trình âm phủ được sơn đỏ như máu lên tường. Màu sắc không giống sơn thông thường, bụi phủ lên, màu càng thêm đậm, đỏ trộn lẫn nâu, giống hệt đặc điểm của máu khô. Bên cạnh tường có một cánh cửa nhỏ, tìm kiếm ngoài này chẳng có kết quả. Tôi tò mò đẩy cửa bước vào. Nhiệt độ trong phòng đột ngột giảm mạnh. Tôi hít một hơi lạnh buốt, đứng ngay cửa. Không gian không quá rộng, một chiếc bàn đen dài chừng 2 mét. 3 người ngồi đối diện bên kia bàn, mặt đều đeo mặt nạ giấy kỳ dị. Thoạt nhìn, tôi tưởng là búp bê giấy. Cậu đến đây để phỏng vấn sao? Người ở giữa cất tiếng, giọng máy móc, cầm đầu từng nhịp cứng nhắc, giọng trầm thấp thanh lịch, hư âm thanh từ một hộp thiết xì xét. Đúng vậy. 3 người trước mặt, tôi chẳng biết gì về họ. Có lẽ chính là những kẻ giết anh trai, kẻ sát nhân máu lạnh đang ngồi ngay trước mặt tôi. Phải giữ bình tĩnh, tôi đành nhập vai, lấy tấm thẻ nhỏ ra. Tôi vô tình thấy quảng cáo của công ty các anh, rất hứng thú với chương trình âm phủ. 3 người trao đổi ánh mắt. Không biết có phải ảo giác không? Mặt nạ giấy trên mặt họ dường như nở một nụ cười rùng rợn. Thật trùng hợp, anh tìm được nơi này. Nhưng người dẫn chương trình âm phủ không phải người sống có thể đảm nhận. Tôi có thể hỏi cậu vài câu chứ? Tất nhiên rồi. Người dẫn chương trình của chúng tôi khác với các nền tảng khác. Chúng tôi không chỉ cần giao lưu với khán giả,
mà còn phải biết tự bảo vệ mình. Quan trọng nhất là làm sao để sống sót.